Chào em ạ. Anh được biết công trình mình sử dụng xi măng Long Sơn thì anh đại diện cho nhà máy xi măng Long Sơn cũng có một số câu hỏi muốn trao đổi với em. Em vui lòng cho anh biết họ và tên. Dạ em tên là Lâm Chí Vĩ ạ. Địa chỉ mình đang ở đâu vậy? Dạ em ở đây là ấp Đại Nghĩa Thắng, phường Mỹ Xuyên, thành phố Cần Thơ. Thì cái công trình của mình là bao nhiêu mét vuông em? Khoảng tầm 100 mét vuông. Thì mình dự kiến là sử dụng bao nhiêu bao xi măng Long Sơn em? 400 bao xi măng. Thì mình biết cái xi măng Long Sơn này qua đâu em? Qua Nhật Liệu Xanh này. Trong quá trình sử dụng xi măng Long Sơn thì em cảm nhận như thế nào về chất lượng? Ok anh ạ. Thì anh đại diện nhà máy xi măng Long Sơn, đại diện cửa hàng vật liệu xây dựng Thanh. Cảm ơn anh, cảm ơn em đã tin tưởng vào dùng xi măng Long Sơn. Anh chào em.